Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đến với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Và ngay sau đây sẽ là tin tức nổi bật trong nước tuần qua. Hà Nội mở đường dây nóng tiếp nhận nguồn tin về buôn bán con giống nhập lậu. Để công tác phòng chống buôn bán con giống nhập lậu gia cầm tốt hơn nữa, mỗi người dân sẽ là một nguồn tin xác đáng giúp cơ quan quản lý nhà nước kịp thời phát hiện những cá nhân, tổ chức vi phạm để kịp thời xử lý. Qua đó, cũng mong người dân cùng chung tay hợp lực với cơ quan chức năng nhà nước trong việc ngăn chặn con giống nhập lậu. Chi cục chăn nuôi thú y Hà Nội luôn mở đường dây nóng để tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân. Ông Ngô Đình Loát, Phó Chi cục trưởng Chi cục chăn nuôi thú y Hà Nội chia sẻ: bằng sự chung tay vào cuộc của chính quyền địa phương và các cơ sở sản xuất kinh doanh buôn bán tại chợ giống gia cầm Đại Xuyên trong việc ngăn chặn con giống nhập lậu, mong rằng trong thời gian tới sẽ không còn bóng dáng của con giống nhập lậu. Qua đó, góp phần đảm bảo vào việc an toàn dịch bệnh, đồng thời thúc đẩy chăn nuôi trong nước phát triển bền vững. Thành phố Kon Tum phát hiện dịch tả lợn châu Phi. Sáng ngày 27 tháng 11, Phòng Kinh tế thành phố phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp thành phố Kon Tum, Ủy ban Nhân dân phường Thống Nhất kiểm tra, triển khai các giải pháp xử lý, tiêu hủy ổ dịch lợn tả châu Phi. Phòng Kinh tế thành phố, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp, Ủy ban Nhân dân phường Thống Nhất đang triển khai thống kê số lượng, trọng lượng đàn lợn để có giải pháp hỗ trợ, tổ chức tiêu hủy ngay đàn lợn theo đúng quy định, đẩy mạnh việc vệ sinh chuồng trại, ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra diện rộng. Việt Nam có nhà máy lớn nhất châu Á về sản xuất thức ăn từ ruồi lính đen. Ngày 23 tháng 11 vừa qua, công ty Interbell đã chính thức khai trương xây dựng nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi từ ruồi lính đen. Đây là nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi từ ruồi lính đen lớn nhất châu Á tại Việt Nam. Nhà máy được xây dựng trong thời gian kỷ lục 12 tháng, có 50 cấp độ nuôi theo chiều dọc, kết hợp tự động hóa qua robot cảm biến tiên tiến và phân tích dữ liệu giúp nâng cao năng suất. Nằm tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, có công suất sản xuất hàng năm lên tới 10.000 tấn protein côn trùng. Đây là nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi từ ruồi lính đen lớn nhất châu Á, đánh dấu cơ sở quy mô công nghiệp thứ hai của Interbell tại Việt Nam sau nhà máy tại Đồng Nai. Tình hình chăn nuôi cả nước tính đến hết tháng 11 năm 2023. Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến tuần cuối của tháng 11, sản xuất nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản diễn ra trong điều kiện thuận lợi, kết quả sản xuất đạt được mức khá. Tình hình chăn nuôi trâu, bò trong tháng không có biến động lớn. Chăn nuôi lợn có kết quả tích cực hơn, mặc dù vẫn phải đối diện với những khó khăn do giá lợn thấp, chi phí phòng dịch cao, thức ăn chăn nuôi giảm nhưng chưa đáng kể. Nhiều cơ sở chăn nuôi gia cầm đã mở rộng quy mô khi hợp tác chăn nuôi gia công cho các công ty trong và ngoài nước. Ước tính tổng đàn lợn cả nước tính đến thời điểm cuối tháng 11 năm 2023 tăng khoảng 4%, đàn gia cầm tăng khoảng 3% so với thời điểm cùng kỳ năm 2022. Về tình hình dịch tễ, theo báo cáo của Cục Thú y, tính đến cuối tháng 11, tình hình dịch bệnh trên đàn gia súc gia cầm cụ thể như sau. Bệnh cúm gia cầm, trong tuần có báo cáo phát sinh một ổ dịch tại tỉnh Quảng Nam. Đây là ổ dịch thứ 20 trong nước từ đầu năm đến nay. 20 ổ dịch xảy ra tại 11 tỉnh, thành phố. Số gia cầm mắc bệnh, chết và tiêu hủy là 36.606 con. So với cùng kỳ năm 2022, số ổ dịch giảm 58,33%, số gia cầm tiêu hủy tại các ổ dịch giảm 63,51%. Bệnh dịch tả châu Phi, trong tháng 11 có báo cáo phát sinh 61 ổ dịch tại 19 tỉnh, thành phố. Tổng số lượng lợn bị tiêu hủy là 1.448 con. Từ đầu năm đến nay, cả nước phát sinh 582 ổ dịch tại 44 tỉnh, thành phố. Tổng số lợn bị tiêu hủy là 24.549 con. Hiện nay, cả nước có 125 ổ dịch thuộc 67 huyện của 27 tỉnh, chưa qua 21 ngày. So với cùng kỳ năm 2022, số ổ dịch giảm 57,61%, số lợn đã phải tiêu hủy ở các ổ dịch giảm 62,02%. Bệnh lở mồm long móng, trong tháng 11 năm 2023, có báo cáo phát sinh một ổ dịch lở mồm long móng tại tỉnh Lạng Sơn. Số trâu bò mắc bệnh là 82 con, số chết và tiêu hủy là 7 con. Từ đầu năm đến nay, cả nước đã xảy ra 26 ổ dịch tại 12 tỉnh. Số gia súc mắc bệnh là 876 con, số gia súc tiêu hủy là 34 con. Hiện nay,
Cả nước có một ổ dịch lở mồm long móng tại tỉnh Lạng Sơn là chưa qua 21 ngày. Về bệnh tai xanh, trong tháng 11 năm 2023, không có báo cáo phát sinh ổ dịch tai xanh tại các địa phương. Từ đầu năm tới nay, cả nước phát sinh 5 ổ dịch tại tỉnh Cao Bằng, Quảng Bình. Số lợn mắc bệnh là 96 con, số lợn tiêu hủy và chết là 549 con. Hiện nay, cả nước có một ổ dịch tai xanh tại tỉnh Quảng Bình là chưa qua 21 ngày. Bệnh viêm da nổi cục, trong tháng 11, cả nước phát sinh 4 ổ dịch tại tỉnh Đắk Lắk, Cao Bằng. Số gia súc mắc bệnh là 8 con, số gia súc chết và tiêu hủy là 4 con. Từ đầu năm đến nay, cả nước phát sinh 110 ổ dịch tại 15 tỉnh. Số gia súc mắc bệnh là 492 con, số gia súc tiêu hủy là 104 con. Hiện nay trên cả nước vẫn còn 4 ổ dịch tại Cao Bằng, Đắk Lắk chưa qua 21 ngày. So với cùng kỳ năm 2022 thì số ổ dịch đã giảm hơn 56%, số trâu bò bị tiêu hủy tại ổ dịch giảm 77,24%. Ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn đến với tin tức chăn nuôi quốc tế tuần qua. Tại Trung Quốc, giá lợn đang bùng nổ. Miền Bắc Trung Quốc tăng đầu tiên. Dữ liệu báo cáo cho thấy giá lợn hơi trung bình trên toàn quốc tăng 7 đến 10 nhân dân tệ trên tin, tăng nhẹ 0,01 nhân dân tệ trên tin so với tuần trước. Gần đây, giá lợn sống liên tục ở mức thấp. Ủy ban Cải cách Phát triển Quốc gia đã công bố vào ngày 24 tháng 11 rằng để thúc đẩy sự phục hồi hợp lý của giá lợn và phù hợp với các quy định liên quan của các kế hoạch, Ủy ban Cải cách Phát triển Quốc gia sẽ làm việc với các cơ quan liên quan để triển khai đợt hỗ trợ trung ương lần thứ 3, mua và dự trữ thịt lợn trong năm. Nhìn chung, giá lợn miền Bắc Trung Quốc đã bắt đầu phục hồi. Huaichu.com thông báo đợt giao dịch mua và đấu giá dự trữ thịt lợn đông lạnh dự trữ trung ương đợt 3 10.000 tấn sẽ được tổ chức vào chiều từ 13 giờ đến 16 giờ ngày 29 tháng 11. Tâm lý lạc quan trên thị trường đang nóng lên, lợn hạ nguồn buộc phải tăng giá thu mua. Dự kiến giá lợn sẽ tăng trong thời gian ngắn hạn. Cúm độc lực cao lây từ động vật sang người tái xuất ở Campuchia. Ngày 30 tháng 11, theo báo Người Lao động, được nhận nguồn tin từ tổ chức WHO, dịch cúm AH5N1 độc lực cao đã phát triển mạnh mẽ tại Campuchia. Đặc biệt, đã có 6 trường hợp ghi nhận đã nhiễm cúm AH5N1 tại Campuchia trong tuần qua. Bản tin trên đây cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.